Tôi đã mơ thấy chuyến đi của mình. Càng sống nhiều, người ta càng thấy cái chết dễ dàng đến với bất cứ ai. Chết quá dễ mà sống thì quá khó. Hôm nhau gặp nhau đấy, ngày mai đã mất nhau. Sống thì có hẹn hò hôm nay hôm mai, chết thì chẳng có cuộc hẹn hò nào trước. Càng yêu nhiều ta càng thấy có tình yêu thì khó, mà mất tình yêu thì quá dễ. Hôm qua vẫn còn yêu nhau đấy, hôm nay đã mất rồi. Mất sạch nhưng người thì buôn mất hết vốn liếng. Cứ tự an ủi mình là khi mình đang đau khổ thì có một kẻ khác đang hạnh phúc. Và biết đâu cái thời gian mình được yêu thì lại có một người khác cũng đang đau khổ vô cùng. Nghĩ thế cuộc đời bỗng nhẹ nhàng hơn và cũng dễ tha thứ cho nhau. Sống mà cứ giữ mãi trong lòng hờn oán thì cũng nặng nề. Có người bỏ cuộc đời mà đi như một giấc ngủ quên. Có người bỏ cuộc tình mà đi như một người đãng trí. Dù sao cũng đã lãng quên một nơi này để đi về một chốn khác. Phụ đời và phụ người hình như cũng vậy mà thôi. Người ở lại bao giờ cũng nhớ thương một hình bóng mình đã mất. Khó mà quên nhanh, khó mà xóa đi trong lòng một nỗi ngậm ngùi. Tưởng rằng có thể quên dễ dàng một cuộc tình, nhưng hóa ra chẳng bao giờ quên được. Mượn cuộc tình này để xóa cuộc tình kia chỉ là một sự vá víu cho tâm hồn. Những mảng vá ấy chỉ đủ để làm phẳng lặng bên ngoài mà thôi. Mỗi một con người vì ngại chết mà muốn sống. Mỗi một con người vì sợ mất tình mà giữ trong lòng một nỗi nhớ nhung. Đây là một đoạn hồi ký của Chế Công Sơn mà mình rất thích. Nhân một ngày mưa, ở trong lòng mình cũng có chút tâm trạng. Mình sẽ xin đọc thêm một vài bài thơ nữa. Có lẽ cũng sẽ hơi buồn, nhưng mình nghĩ là cũng có thể chia sẻ được với một người bạn nào đấy mà cũng đang có tâm trạng nhìn một người cất bước ra đi. Em rón rén bước vào đời anh như một chú chim non nhỏ bé, ngơ ngác đứng giữa sân yêu vắng vẻ, khe khẽ cất tiếng hát gọi mời xuân. Em gọi nắng xuống giữa đời anh, buông những đốm hoa vàng óng ả. Xuân đi qua đã bước vào mùa hạ, sau sân yêu vẫn thiếu những tiếng cười. Em lặng lẽ bước khỏi đời anh trong một ngày đông mưa giăng xán, gót hồng đau trên sân yêu ảm đạm. Tuyết rơi rơi mất lối đến tim người.
xanh, để anh nhẹ bước vết thương lành, để tay anh nắm tay người khác, man mác em về phố vắng tanh. Đây là những bài thơ mình không nhớ tên. Mình chỉ thuộc và rất thích. Xin đọc tặng bạn bài thơ cuối cùng. Chẳng bao giờ anh về với em đâu, không phải bởi ngân sông cách núi, chẳng phải bởi tình yêu em tàn lụi, chẳng phải vì em nhỏ bé mong manh, mà bởi vì bầu trời rất xanh. Bởi những điều làm sao em hiểu nổi, dù tim em có thiết tha thầm gọi, thì bóng hình anh vẫn mãi ở nơi xa. Trái tim em vẫn chẳng được vỡ hòa, vẫn chẳng được mềm đi trong vòng tay siết chặt, vẫn chẳng được dập dồn hôn lên môi lên mắt, vẫn chẳng bao giờ được sưởi ấm bởi anh. Bởi vì bầu trời xanh đến là